Gì ta? Anh Giàu với anh Quý là hồi đó là tình địch của nhau. Em quá xem trọng bản thân mình mà nhiều lúc hơi hời hợt với những người xung quanh. Anh nói tốt như vậy, anh có đâu không cao độ nhưng mà tranh cãi thôi. Tại vì cái vấn đề là giống như là gió, mây tầng nào gặp mây tầng đó thôi. Thì cái vấn đề không phải hòa hợp làm sao có thể về một nhà. Mà em có khi nào em nghĩ là em đã tạo được cái cảm giác an toàn cho anh chưa? Sau khi mà nếu mà em cuối chương trình ấy em được anh tỏ tình đó, nhưng mà em từ chối á, thì anh sẽ cảm nhận như thế nào? Sau buổi tối đầy lãng mạn, có vẻ như tình cảm đã phát sinh ngày càng lớn giữa Dâu và Bảo. Và đây cũng là một cột mốc đáng nhớ trong những ngày ở ngôi nhà chung của Quý và Học. Liệu sẽ còn điều gì bất ngờ xảy đến? Mời các bạn cùng theo dõi. Dư âm của buổi tối vui vẻ vẫn còn kéo dài đến bữa sáng nay. Qua ngoài lề có gì vui không? Qua vô liền bị xu Nó về. không lẽ mẹ phút gì có chuyện không có gà trúng cái đài phải không? Có gà nó lệch hướng xu. Bữa ăn sáng nay thiếu đi một thành viên, ban tổ chức đã phải lên tận phòng xem thế nào. Dạ vô thôi ạ. Tối thức khuya mệt á. Hôm qua mấy bạn ngủ mấy giờ? Dạ 3 giờ mấy. Rồi hôm nay chúng ta sẽ có 4 cái phong bì, mà trong những phong bì này sẽ có giá trị là 100.000, 200.000, 500.000 và 1 triệu. Với mỗi phong bì là mang tựa đề là Xuân Hạ Thu Đông. Thì cái mọi người tụi mình sẽ bóc và trúng ngay phong bì nào thì ngày ăn của chúng ta sẽ có giá trị trong cái phong bì này. Bây giờ ai là đại diện bóc? Ok, đây đưa vào. Bây giờ chúng ta sẽ bàn với nhau để bóc mùi nào. Xếp chứ một dòng đây, để tâm định. Từ từ nha. Thấy được không? Thấy được rồi. Đây. Em nghĩ là mùa đông nha mọi người. Đâu có 200 mà thôi. Xuân đi. Ống này Xuân. không tìm được. Đây nè, bây giờ ai nhắm mắt lại bóc đại đi hên xui. Nhắm mắt bóc đại đi. Thu đi cho con bóc lên. Thôi, Bóc trúng 100 rồi. rồi gái giờ xui. 100 thì 100 thôi, nhắm mắt bóc đại đi. 100 thì ăn trứng. Bao nhiêu? Ăn trứng. Nhắm mắt bóc đại luôn. Đó. Xuân gì đây nha. Có gì đừng có. Thì nói chung ra nhiều thì mình ăn sang, còn ít thì mình ăn đạm bạc. 200 đó ta ha. Nói rồi mà. Vậy là tất cả đều 200. Coi mùa thu của tôi coi. Ăn cho mùi đâu? Chia ra mỗi một cái đi. Để em thu 1 triệu là tôi tức chết nè. Mở ra đi. Trời ơi mùa thu. Mùa thu nha mọi người. Đó thấy không, tôi nói mùa thu rồi mà. Trời mùa hạ. Xuân quá mà. Ôi là trời. Tuấn ơi, đừng có bỏ mọi người mà đi mà Tuấn ơi. Tuấn ơi. Tuấn ơi. Tuấn ơi, đừng có bỏ mọi người mà đi Tuấn ơi. Con nhộng nó chui rồi. Em tính là bọc cặp câm hả? Em tính làm gì đó. Ước cái mồm. Đúng rồi đây. Minh và Kỳ nhận nhiệm vụ đi chợ với số tiền 200.000 mà các bạn đã bốc thăm được sáng nay. Gì ta? Anh Giàu với anh Quý là hồi đó là tình địch của nhau. Thôi khỏi nói.
Hồi bữa ngồi anh em chia sẻ rồi. Vậy nè mới vừa vô cái biết vào nói sao sao tao ghét con quỷ này quá mà gặp nó trong chương trình vậy trời, đi xuống rồi sao nhắn tin trời ơi tao ghét quỷ sao gặp nhau trong chương trình. Cái quỷ biết nói gì không, chắc tôi ưa mà tại vì mình phải vậy này kia nọ thôi chứ tôi nhìn là tôi biết rồi. Nói chuyện mắc cười lắm. Anh với Quý thì dễ hiểu nhau hơn, như ông mới làm răng á, ông không ăn xương được hiểu không, nên là cho ông ăn thịt nạc kiểu vậy. Còn anh Giàu là bây giờ là nhất tâm để mà lo cho Bảo rồi, đâm ra là cũng không có để ý nhiều cho lắm. Tâm bất biết với dòng đời dạng biến. Thôi kệ, người ta yêu mà, người ta phải quan tâm chăm sóc chứ. Nhưng mà nghĩ đừng có chăm sóc quá thì nhiều khi Trời ơi, mới có vài ngày chăm sóc quá thì thấy giống như là đối phương thấy cái tình cảm á, dành cho họ nhiều quá thì kiểu mà không biết là dùng cái từ gì cho đúng. Anh chiều em quá em hư. Mà anh giàu nặng tình cảm ghê á, mới có 2 ngày. Ngày hôm qua mà hai đứa mình chia sẻ trong liều á, anh cứ nghĩ là trong đầu anh lúc đầu á, cứ nghĩ là một cái gì đó sẽ là cái rất là vui vẻ, một cái rất là happy. Nói chung là anh cũng vui, anh cũng cảm thấy hạnh phúc vì cái điều đó, tại vì anh mong ước cái điều đó lâu rồi. Nhưng mà sau khi chia sẻ câu chuyện của hai đứa mình, anh thấy là nó có những cái điểm khác nhau. Em có một suy nghĩ khác và anh cũng vậy, không có đồng quan điểm một số vấn đề. Ví dụ như là anh cảm nhận được em sao ta, em quá xem trọng bản thân mình mà nhiều lúc hơi hời hợt với những người xung quanh. Hôm qua thì cái lúc đó tất nhiên là đâu phải kiểu em đã nói là em là một người cảm thấy không có được ép bản thân mình nữa nhiều, làm những cái việc mà nó vô bổ nữa. Bởi vì em đã tốn thời gian như vậy rất là nhiều. Tại vì em cảm thấy là đã đến lúc đó là mình nên yêu bản thân mình hơn. Thì anh nói như vậy là tốt mà, cũng tốt cho bản thân mình, anh đâu có nói gì đâu. Anh dễ buồn, cái cảm xúc của anh nó dễ bị chi phối, dễ bị lay động bởi những người xung quanh như vậy. Anh Đó là những xung quanh. Vậy thì anh cứ nghĩ là em cũng đã từng như vậy, đã từng nhạy cảm như vậy, nhưng mà tại sao bây hiện tại em luôn có thể giữ được cái sự bình tĩnh? Thì hôm qua giờ anh vẫn bình tĩnh mà, anh vẫn bình thường luôn đó. Em nghĩ lúc đó anh nói là anh buồn. Thì buồn thì có buồn đó, chứ anh đâu có nói là anh không buồn đâu. Nhưng mà ví dụ như là nếu như một người mình đang thích vậy, hoặc là vậy thì giống như mình thấy mình không có, thay vì anh đi tìm cái câu trả lời thật sự thì anh lại tự đặt trả lời cho cái câu hỏi trong lòng anh tự trả lời cho cái câu hỏi đó luôn. Vì anh nghĩ cái điều đó nó an toàn. An toàn ở đây là an toàn là anh tự suy nghĩ về mọi thứ như vậy. Anh cũng không có kiểu như là, em nghĩ là không biết sao nhưng em cảm thấy là anh không có tin vào những cái mà em giải thích. Bởi vì em nghĩ là có thể là anh sợ cái điều mà em nói dối đi. Nhưng mà thật ra thì em cảm thấy là em không có gì phải nói dối anh kìa. Giờ cảm thấy là trong bất cứ một mối quan hệ nào cũng sẽ có những lúc không đồng quan điểm với nhau. Ngay cả những cặp đôi quen nhau lâu dài cũng như vậy. Thì Giàu nghĩ cái chuyện đó là chuyện không thể nào tránh khỏi. Quan trọng là sau cái chuyện đó thì hai đứa có cảm thấy bỏ qua cho nhau những cái lỗi nhỏ, hoặc là những cái quan điểm đó hay không, có thể là chấp nhận được hay không.
Trong khi ấy, Quý và Học đã có một cuộc hẹn. Chúng ta lại gặp nhau nữa rồi. Hồi tối em với anh có một cuộc hẹn ở trong liều. Lại tiếp tục bây giờ có một cuộc hẹn nữa. Anh có bị chán không? Anh có bị chán thì có thể là do tụi mình có quá nhiều cuộc hẹn riêng, hay là anh gặp mặt em nhiều quá có bị chán không? Không, anh thấy bình thường vui mà. Mà tới bây giờ thật sự anh cũng vẫn chưa có sự quyết định của mình một cách chính xác về chọn lựa về một ai đó. Tại vì thật sự ai cũng dễ thương, không phải phân vân, mà không biết rằng là mình cảm thấy là mình bị lo sợ rằng là mình không làm cho người khác vui á, cho mọi người ở đây vui, hay là phá vỡ bầu không khí của mọi người. Thôi khoan, từ từ, em cầm giùm anh 3 chén nước vô. Đó, anh sợ là cái khoảnh khắc mà mình chia tay, bọn mình chia tay nhau đi về á, nó sẽ là một khoảnh khắc nó không có được. Nó sẽ mất cái kỷ niệm những ngày chung ở đây. Thì nói chung là trước sau gì thì tụi mình cũng phải tạm ngưng thôi. Cái đó giống như là một cái là quy luật của tự nhiên rồi. Trò chơi nào cũng phải kết thúc, và cái chương trình nào thì cũng phải có một cái điểm dừng. Thì mình phải nên cố gắng và chấp nhận được cái sự thật đó. Hôm qua ban tổ chức có hỏi anh sao anh mông lung trong chuyện tình cảm quá vậy? Anh cũng không biết trả lời làm sao luôn. Hello Khôi. Ôi, hello. Gì uống vậy? nước rồi. Đi đâu rồi? Nghe tin Bảo và Dầu có mâu thuẫn, Tuấn đã hẹn gặp hai người. Anh nói Tuấn nghe là anh cái nào Không cãi lộn nhưng mà tranh cãi thôi. Tại vì cái vấn đề là giống như là gió, mây tầng nào gặp mây tầng đó. Thì cái vấn đề không phải hòa hợp thì làm sao có thể đó, có thể về một nhà tự nhiên mình thấy được cái điều đó, mình tự nhiên đâm đầu vô làm chi. thì nếu mà nó gọi là sao, hơi có uẩn khúc một tí thì mình có thể giải quyết được. Còn nếu mà nhiều quá thì nếu mà em là một người bạn, nếu mà sống vì bản thân mình thì cái đó thì hơi khó với em. Nhưng mà còn nếu mà em cảm thấy nó còn cái gì đó sửa được, hay là phát triển tốt hơn tí xíu nữa, nếu mà mình cảm thấy cố gắng được thì mình nên cố gắng một tí. Với mọi người ở xung quanh thì nó tốt, nhưng mà nếu một người ít sâu sắc hoặc là không sâu sắc như anh Giàu nói thì nó có thể rất là dễ bị đổ vỡ trong chuyện tình cảm. Bởi vì một người không sâu sắc với một người có lý trí và sâu sắc đó, thì nó cái người lý trí và sâu sắc đó họ dễ bị gọi là bị tổn thương á, tổn thương, với lại họ bị sao ta, cảm thấy không có ai hiểu á. Tại vì thời gian nó ngắn quá cũng chưa có hiểu nhau được đâu, cũng sẽ có những cái tranh cãi, cũng sẽ có những cái bất đồng. Thế nên là anh mong là từ đây tới những cái ngày sau cũng còn chỉ có 2 ngày thôi, thì cố gắng được. Nếu mà con tim nó có cái gì đó nó loạn nhịp đó, mà cố gắng được thì mình sử dụng cái lý trí của mình một ít để mình cố gắng thuyết phục đối phương, hoặc là mình để cho đối phương thuyết phục mình, hoặc là mình sẽ tự đi thuyết phục đối phương, thì cái đó nó cũng là một cái tốt. Nếu mà mình cứ cố chấp mình nghĩ trong đầu mình mình chỉ đi kìm một cái gì đó nó cứng nhắc theo một cái quy định của mình không á, thì nó cũng không có tốt lắm, đúng không? Hôm qua Học với anh Quý hẹn hò có nói gì về mọi người không? Hoặc là Khôi chẳng hạn. Anh Quý nói với Học là anh Quý có thể Khôi trước, đúng không? Có thể Khôi trước, nhưng mà do là Khôi chưa có kiểu như là bày tỏ nhiều để cho anh Quý biết được. Còn Học thì
thấy cũng học rồi đó, học thấy học có sao là học nói vậy à. Anh đang sợ. Tại vì do mình tiếp xúc hàng ngày như vậy nè, các bạn tiếp xúc hàng ngày như vậy thì mình được có cơ hội gặp nhau hàng ngày thì các bạn vui vẻ. Nhưng nếu như sau khi ra ngoài chương trình, lỡ may nếu như bạn có cơ hội anh được quen một trong hai bạn á, hay là anh tỏ tình một trong hai trong những người chung này nè, thì nếu anh có cơ hội được làm điều đó thì tụi em có nghĩ là sau chương trình mà một tuần mình chỉ gặp nhau khoảng một lần, đôi khi có một thời gian có cuộc hẹn của mình đúng không, một tuần gặp nhau một lần, nhưng mà tới tuần đó anh bận công việc, anh không thể gặp luôn, thì sẽ như thế nào? Thì nó cái cảm xúc của các bạn sẽ như nào? Và hay là anh sẽ hay bị bận những công việc đột xuất á, thì cái cảm xúc của các bạn nó sẽ được ổn định không, hay là các bạn sẽ vẫn bỏ qua không, hay là thôi, hay là mình sẽ làm sao đó để hợp với cái thời gian. Tại vì anh bị lúc nào trong tình cảm 3 năm gần đây thôi, trước đây thì không có, tại do 3 năm gần đây anh tập trung công việc nhiều nên anh hay bị vướng trong chuyện tình cảm là vì cái thời gian là nhiều nhất, nên thành thử ra anh luôn bị khúc mắc khúc đó. Nói chung là thôi nói trước đi, nói trước đi. Ok, nói trước đi. Không, cái này anh chia sẻ, anh đặt câu hỏi tại vì tình huống này có thật của anh ngoài đời và anh muốn không biết rằng các bạn sẽ xử lý như thế nào, coi có giống với quan điểm của anh hay không. Thì em nghĩ nếu cái việc đó mà nó lặp đi lặp lại nhiều lần thì mình cũng có thấy một cái gì đó nó hơi buồn một tí thôi. Nhưng mà nếu mình xác định một mối quan hệ mà đi đường dài đó, thì em nghĩ là mình nên hiểu về tính chất công việc của nhau. Và hình như tụi mình cũng khá tương đồng về cái đó, cũng về công việc với nhau, nên em nghĩ mà buồn thì có một chút buồn á, nhưng mà sau cái buổi đó buồn chẳng hạn thì mình có thể bù đắp lại những cái lần sau. Không nhất thiết là em cũng nghĩ thích một người là nên ưu tiên cho công việc nhiều hơn. Có thể là tình cảm chẳng hạn, công việc trước nhưng mà tình cảm với người yêu mình cũng cần phải có. Nhưng mà một người mà đủ suy nghĩ chín chắn thì người ta sẽ biết nên cái làm gì, cần làm gì. Học sao? Mình là một người thật sự giống như Khôi nói, mình là một người thật sự trưởng thành và đi đến một con đường rất là dài và sống chung với nhau. Nếu mà những cái chuyện đó gọi là nhỏ nhặt mà mình còn đặt nặng vấn đề đó, mà mình còn bị suy nghĩ nhiều về vấn đề đó thì chắc chắn là mình sẽ không bao giờ đi lâu dài được. Anh đặt câu hỏi, anh tự đặt mình vào tình huống là người đó và vị trí đó, và anh cũng tự hiểu rằng cái sự buồn bã của người ta. Nhưng anh nghĩ á, nếu là một người tinh tế hay là một người mà quan tâm người yêu á, ví dụ như là em đi, em bận đi, anh sẽ chở em đi gặp khách hàng để được đi cùng nhau. Em dạy học, anh sẽ đứng từ xa, em ngồi đợi em cũng được. Bởi vì đối với anh một cuộc hẹn không phải là mình sẽ đi chơi đi ăn uống, chỉ cần gặp nhau là anh thấy vui rồi, chứ không phải là ok tôi phải gặp riêng bạn và tôi không có và thời gian đó là cái thời gian của tôi và bạn thì mới là cuộc hẹn. Chỉ cần hai đứa gặp nhau, biết được nhau đang làm gì, cuộc sống của nhau như thế nào và tin tưởng nhau thì anh nghĩ đó cũng là một cuộc hẹn. Rồi, nói chung là học sẽ nhường không gian lại cho Khôi với lại anh Quý nói chuyện với nhau nha. Học đi kêu Tuấn xuống nấu ăn chung với Học để rồi xong rồi Học mời mọi người vào ăn nha. Dạ nấu ngon nha. Dạ rồi, ok anh. Em sẽ bỏ hết tình cảm. Hôm nay là áp lực nhiều lắm á. Ok. Thôi áp lực xíu. Bye bye mọi người nha. Bye bye. Lát chưa gặp. Sao? Gặp nhau nữa. Ngày nào muốn cũng hẹn riêng hết trơn á. Ngày nào muốn cũng hẹn riêng hết trơn á. Khi mà được hẹn, cuộc hẹn lúc đầu thì mình chỉ gặp anh Quý. Thì sau đó đang nói chuyện thì Khôi xuất hiện. Thì cảm giác hình như là nó cũng hơi bị trùng cảm xúc chút xíu. Với lại Học nghĩ á, bây giờ thì trước sau gì mình cũng có thể cũng có một cuộc hẹn với Khôi để nói chuyện. Thì bây giờ sẵn đó thì có thể là
ba mặt một lời, mình có thể nói với nhau trước mặt với nhau thử coi cảm xúc của anh Quý sẽ như thế nào. Thì lúc đó mình cũng thấy anh Quý cũng chia sẻ cũng rất là thật, và Học với lại Khôi cũng chia sẻ cũng rất là nhiều việc, cũng là về cảm xúc thật. Có sao thì Học với Khôi nói vậy thôi. Nói chung sau khi Học nói chuyện xong á, thì Học đi lên và nhường lại không gian riêng cho Khôi với lại Quý. Thì thật sự mà nói thì nó cũng cảm giác nó hơi bị buồn và nó hơi bị trùng cảm xúc lại trong một mối quan hệ và trong một cái ngôi nhà chung này. Thì thật sự từ đầu đến giờ thì Học nói là Học khẳng định là Học chỉ theo đuổi đúng một đối tượng thôi. Thì cho dù đối tượng đó có thích ai đi nữa hoặc là không có tình cảm với mình đi nữa thì mình cũng vẫn phải bày tỏ với người đó. Em chưa bao giờ em nghĩ anh là gu của em. Đó, có nghĩa là nó đi lại với tất cả những gì mà những cái gu mà sắp đặt. Cái chuyện đó là cái chuyện rất là bình thường. Nhưng mà cái mà em muốn cảm nhận ở đây á, là em chưa cảm thấy cái sự an toàn đối với em. Thứ nhất là anh đang chưa có thật sự hiểu em, chưa có thật sự biết lắng nghe em, và cũng chưa thật sự là đặt cái vị trí của bản thân vào cái vị trí của người khác để mà có thể hiểu họ. Em có thể nghĩ là cái thời gian mà hai đứa mình tìm hiểu nhau vậy nè, nó chỉ mới vỏn vẹn có mấy ngày thôi. Đôi khi có những cặp đôi họ yêu nhau suốt mấy năm trời vẫn chưa thể hiểu được nhau. Huống chi là hai đứa mình. Mà em có khi nào em nghĩ là em đã tạo được cái cảm giác an toàn cho anh chưa? Thật ra em nghĩ là em đâu có tạo cảm giác an toàn đâu. Tại vì á em thật sự nghiêm túc. Nhưng mà nghiêm túc ở đây với em á là em không có chơi. Không có chơi ở đây là kiểu như là chơi đùa tình cảm với anh. Có nghĩa là em thể hiện những cái điều mà xem là cái người đó có thật sự là có mang đến cho mình một cái sự bình yên ở trong lòng hay không thôi. Thì em vẫn chưa có thể cảm nhận được cái điều đó anh. Khi mà một cặp đôi họ đến với nhau, em có nghĩ là cái cảm giác an toàn quan trọng không? Mà em lại nói là em không có nghĩ tới là em sẽ tạo cảm giác an toàn cho anh. Thì em lý do gì em muốn anh phải luôn tạo cảm giác an toàn cho em? Đối với anh nó là sự an toàn, nhưng đối với Bảo nó không là sự an toàn. Ví dụ như hồi nãy em mới nói với Bảo là anh móc ruột móc gan ra anh yêu Bảo, nhưng Bảo có thiệt sự là có cảm thấy nó tốt không? Có Bảo có thiệt sự là cảm thấy nó happy với chuyện đó không? Vì quá nhiều như thế nó sẽ bị ngợp. Với lại 1-2 ngày thôi Bảo sẽ chưa tin chắc rằng cái chuyện đó anh làm với Bảo là đúng, là thiệt. Thì thế nên là Bảo em suy nghĩ là Bảo cũng còn cái gì đó gọi là giữ kẽ một tí xíu. Khi đối với mọi người xung quanh đó, Bảo sẽ hơi không có để mình trôi theo anh, bởi vì anh thể hiện nhiều rồi. Thì Bảo sẽ là người ngăn lại một tí xíu để cho nó khỏi là không mọi người nhìn vào thì mọi người sẽ không nghĩ đó là thiệt, nhìn nó ớn da gà thì nó vẫn có thể hòa hợp với nhau. Thì cái vấn đề ở đây là anh giàu vẫn chưa thật sự hiểu em đi, vẫn chưa có thể mà tạo được cho em cái sự an toàn đối với em. Thì em với anh á, đó là sự an toàn, nhưng mà với em á, cái sự an toàn đó nó rất là dễ bị ảnh hưởng bởi những cái tác nhân bên ngoài. Và những cái mà em mong muốn ở khi một cái mối quan hệ nghiêm túc á, đó là cái gì? Em nghĩ nó đơn giản thôi, đó là cái sự chung thủy nè, đó, và cái sự mà có thể làm cho nhau hạnh phúc, đó, đơn giản đồng điệu và hiểu nhau, đó. Anh phải làm gì để em được hạnh phúc? Em cứ nói thật đi. Anh phải như thế nào mới đúng ý của em, mới sâu sắc? Nếu mà một người mà yêu nhau mà hỏi những cái chuyện đó thì cái người kia đang muốn anh tự tìm hiểu. Mà anh hỏi như thế thì họ sẽ cảm thấy hơi
có những thứ á, yêu nhau á, mà mình nói ra á, nó không có hay. Thật sự tại vì em muốn hỏi như vậy thôi, khi mà để nói được, em biết là Bảo cũng có thương anh cũng rất là thương Bảo, nhưng mà đến cái giờ phút này em hỏi như thế, em biết như thế thì em biết tình cảm của anh đối như thế nào đối với từ ngay từ đầu đến bây giờ luôn. Em vẫn biết hai người có tình cảm với nhau, nhưng mà thật sự là em rất là mong, ví dụ như là cái người mình thích, người mình thương đi, mình rất là muốn cho họ hạnh phúc, thì thật sự là nếu mà thật sự em cảm thấy hai người đẹp đôi thì hai người ráng cố gắng. Vì nếu mà thật sự trong đấu trường hay trong cái chuyện tranh giành người yêu đi thì em đang thua Bảo đấy, bởi vì anh có tình cảm với Bảo, còn anh không có tình cảm với em là em đang thua Bảo. Thì thế nên là thật sự em cũng muốn tốt cho anh, thì em cũng nên cho anh cái cảm xúc là anh đang hạnh phúc nhất. Em rất là mong hai người có thể nắm tay ra về, nhưng mà nếu có trục trặc, có cái gì đó gọi là không được tốt, thì nếu mà Bảo là người từ chối anh, hoặc là anh không thích Bảo nữa, hay là sau đó, thì nếu mà em vẫn cảm thấy em còn thích anh, em vẫn còn quý mến anh, và cảm nhận được những cái gì đó gọi là giống như hôm từ ngày đầu tí hôm nay anh làm thì em vẫn giữ lập trường, quan điểm của mình đó là em sẽ tìm hiểu. Nếu mà em bây giờ em đã gọi là chia sẻ hết thật lòng, em muốn chúc cho anh hạnh phúc. Bây giờ em để cho hai người không gian riêng, tại vì hồi sáng tới giờ mọi người cũng chưa có một số gọi là hiểu ý nhau nhiều lắm, thì em mong là hai người có thể nói chuyện, đặt cái tôi của mình xuống, nói chuyện với nhau, lắng nghe. Bảo cũng ráng lắng nghe ảnh nói chuyện, ảnh cũng ráng lắng nghe Bảo nói chuyện, để hai người tốt hơn. Bây giờ em xin phép anh đi không? Chúc cho. Bảo thật sự Bảo muốn gửi lời cảm ơn này đến với lại Tuấn, bởi vì đã tạo cho Bảo và Tuấn và anh Giàu có cơ hội để mà nói chuyện với nhau, hiểu nhau hơn, và cũng như là nói ra những điều mà từ tận đáy lòng của mọi người. Về cái việc là Bảo cũng biết, Bảo thật sự là Bảo không có biết là anh Tuấn có dành một cái tình cảm đặc biệt với anh Giàu, bởi vì theo với Bảo thì Bảo nghĩ là Tuấn là nhân tố ít, cho nên nó là về cái việc này Bảo cũng hơi bất ngờ. Bảo cảm thấy là thì cái lúc đó thì Bảo cảm thấy là Bảo và anh Giàu vẫn đang chưa thật sự hiểu nhau, và kể cả cái việc mà kéo dài đến những cái thử thách sau á, thì đến cái giờ phút này thì Bảo cảm thấy là anh Giàu có cái sự thay đổi, và Bảo cũng có bật đèn xanh để cho anh Giàu có thể hiểu được mình hơn. Em mới chia sẻ một cái điều vô cùng là đau lòng, khiến em không biết em có vui vẻ trong tương lai hay không. Đó là em nhường người yêu cho người khác. Ôi đúng hả? Thiệt hả? Đúng rồi, bởi vì anh từ chối em hoài. Không phải là nhường, không, là mình như không cái phải... đó là như là sự lựa chọn của anh luôn rồi. Đúng rồi, đó là sự lựa chọn của anh rồi, mình nói vậy để cho mình nói ở quê á. Nói đỡ nhục. Không, mà nãy anh có một cuộc hẹn mà, cuộc hẹn 3 người. Khôi, với anh với lại Quý. Nói gì? Cậu á, lúc mà mình hẹn 2 người á thì nó nói nhiều lắm mà. 3 người cứng lưỡi. Không biết nói gì. Tại anh thấy là khi em gặp riêng em sẽ nói nhiều hơn, còn có một người vô cái là em có một cái trầm, đúng không? Thì em với anh cũng nói nhiều rồi đúng không? Nói về cái tình cảm mà của mình dành cho nhau. Với lại em nghĩ anh cũng hiểu ra một phần nào đó. Với lại cái quan điểm của hồi nãy mà anh chia sẻ thì tụi mình cũng đã nói với nhau. Thì em nói đúng không? Anh nói không, cái quan điểm anh nói là nó xác thực, thật sự nó xác thực, cái đó thực tế. Tại vì anh không muốn có một cái sự màu hồng từ trong chương trình ra tới ngoài đời. Nếu mà ai đồng nhất được quan điểm, ai cùng chung ý kiến hay chung ý tưởng, thì anh sẽ có sự chọn lựa mình đi về cùng với người đó, hoặc là anh sẽ có cơ hội để anh tỏ tình với người đó. Nếu mà người đó đồng ý, anh sẽ ra về với người đó. Anh mà yêu ai rất là lụy, nên thành thử ra anh rất
anh phải suy nghĩ kỹ, rất kỹ, lụy hơn anh Dầu nhiều. Lụy nhiều lắm, em chưa thấy anh lụy đâu. Tại vì những người yêu mà anh chọn, người yêu của anh á chỉ đếm trên đầu ngón tay thôi. Còn người hẹn hò của anh thì nhiều. Nhưng mà để trở thành người yêu á thì tất cả đều quen trên 1 năm hết. Ít nhất là quen 1 năm rưỡi, 5 tới 5 rưỡi. Đó, và người lâu nhất là 5 năm. Nên thực ra anh rất là kén, và mỗi lần trải qua một cái sự tình cảm không vui đó thì anh sẽ càng khó khăn hơn trong sự chọn lựa của mình. Em cũng có một phần là anh tin vào trực giác á. Anh không biết anh tin vào cái đó hay không, nhưng em lại tin vào cái cảm xúc của mình với cái trực giác của mình. Kiểu khi mình nhìn nhận cái vấn đề, mình còn nhìn vô con người đó thì mình cũng hiểu một phần á. Có thể sai thì cũng có thể đúng, nhưng mà em nghĩ là yêu thì mình cứ để cảm xúc nó đầu tiên trước. Thì nếu mà hiện tại thì em muốn biết được, cảm nhận được là và những điều mà sau khi mà nếu mà em cuối chương trình á, em được anh tỏ tình á, nhưng mà em từ chối á, thì anh sẽ cảm nhận như thế nào? Anh khi mà em tỏ tình anh từ chối, anh tỏ tình em từ chối, thì anh tôn trọng cái quyết định đó của em. Tại vì những gì mà anh dành cho em thì cái tình cảm của anh nhưng những ngày qua thì nói chung là những gì anh dành cho em thì nó đã bộc phát ra hết rồi, anh không có giữ gì lại hết. Nhưng anh vẫn sẽ xin em thêm một cơ hội nữa. Nếu mà em từ chối thì anh sẵn sàng, anh sẽ xin thêm một cơ hội nữa để mà có thể em chấp nhận được anh, có thể cho anh có thêm thời gian để hiểu em hơn. Mặc dù là bị em từ chối rồi đó, nhưng mà anh mặt dày, anh sẽ xin thêm một lần nữa. Cái vấn đề ở đây là tại sao khi mà hiện tại nha, em lại nói với anh những cái điều là về cái kết thúc của chương trình đó, thì nếu mà em được như vậy thì em vẫn từ chối. Thì em có nói với anh đó là anh có thể xem lại chương trình này, và đến lúc đó anh sẽ hiểu là những cái gì em chia sẻ và cũng như là những cái gì mà em cảm nhận được về anh đó. Và em nghĩ là anh có thể hiểu em hơn về cái vấn đề đó. Còn về cái việc mà tìm hiểu sau cái chương trình hoặc là sau này, thật sự đó không phải là em thật sự không có cho ai cái vấn đề. Cái đó không phải là mình cho đi cơ hội gì chứ. Cái đó là mình đến với nhau vì mình cảm nhận được nhau thôi, chứ không phải là mình cơ hội. Em từ chối ở đây bởi vì em chưa có cảm nhận được cái điều đó thôi. Còn nếu mà sau này, sau chương trình mà nếu mà anh xem lại anh vẫn chưa hiểu được em á, thì em cũng chịu thôi chứ sao giờ. Đối với Dầu thì quan hệ giữa Dầu và Bảo vẫn đang diễn ra bình thường, theo một cách rất là tự nhiên. Đôi khi nó cũng làm cho Dầu cũng có chút gì đó suy nghĩ, lo lắng, theo cái chiều hướng là không biết là sẽ như thế nào, không biết là mình lại có một cái ngạc nhiên gì nữa hay không. Dầu cũng lo lắng về cái điều đó chút. Nói chung là Dầu cũng đã xác định, ví dụ nếu như là có thể được đi cùng nhau thì Dầu rất sẵn sàng. Còn nếu như mà không được may mắn như vậy thì Dầu cũng chấp nhận. Dầu vẫn hướng về Bảo, dù Bảo đang cảm thấy Dầu còn chưa hiểu mình. Trong lúc ấy, Tuấn đã công khai tình cảm với Dầu. Học và Khôi cùng để ý Quý, mà anh chàng vẫn còn đang phân vân. Câu chuyện rồi sẽ đi về đâu? Mời các bạn đón xem vào tuần sau. Em là người đi trước, em sẽ khóc lối, làm mất nhau rồi. Như loài chim tung cánh, em bay về nơi xa ấy.